đây, chúng ta sẽ cùng chào đón sự xuất hiện của cặp ứng viên Nguyễn Thị Phu và Nguyễn Vũ Long. Nguyễn Thị Phu, một ứng viên bản lĩnh có nhiều năm kinh nghiệm trong lĩnh vực chăm sóc khách hàng, sẽ đối đầu với Vũ Long, ứng viên có niềm đam mê và gặt hái được một số thành tựu trong lĩnh vực kinh doanh. Với chủ đề tranh biện, nếu bạn không tự xây dựng ước mơ của mình thì người khác sẽ thuê bạn xây dựng ước mơ của họ. Phải vào công ty thì công ty mới thuê mình được. Mình không hề làm thuê. Nhưng anh vẫn phải vào làm công ty của các sếp. Ứng viên nào sẽ có cơ hội nhận được công việc đáng mơ ước? Hãy cùng theo dõi ngay bây giờ. Chào mừng quý vị và các bạn đã đến với Cơ hội cho ai Who Chance mùa thứ 5 và tôi là Tiến Dũng, người dẫn chương trình. Thưa quý vị, chương trình Cơ hội cho ai Who Chance được sản xuất bởi Đài Truyền hình Việt Nam và sẽ lên sóng thường xuyên vào lúc 20h30 tối thứ 6 hàng tuần trên VTV3. Thưa quý vị, người ta vẫn nói rằng là một công việc tuyệt vời, đó là một công việc mà mỗi sáng đi làm chúng ta cảm thấy hứng khởi và mỗi tối đi làm về chúng ta cảm thấy vui vẻ. Nói thì đơn giản nhưng thực ra trong thực tế sẽ rất khó khăn. Rất khó khăn nhưng không có nghĩa là không có. Rất có thể các bạn sẽ tìm được cơ hội như vậy trong chương trình Cơ hội cho ai mùa thứ 5 này. Và sau đây chúng ta sẽ cùng gặp gỡ với 5 vị sếp quyền lực của Cơ hội cho ai. 5 năm qua, chương trình Cơ hội cho ai đã mang lại cho các bạn trẻ những cơ hội thực tế. Với cá nhân tôi muốn các bạn Gen Z hiểu về FPT, hiểu về sứ mệnh của chúng tôi khi mà chúng tôi đặt mục tiêu Go Global. Chúng tôi mong muốn các bạn trở thành những công dân toàn cầu. Các bạn hãy làm sao học mỗi ngày, mơ ước mỗi ngày để trở thành phiên bản tốt hơn của chính mình. Với mục tiêu phát triển Bảo Ngọc trở thành tập đoàn đa quốc gia, chúng tôi đã luôn nỗ lực cải thiện chất lượng, mang lại những giá trị tốt nhất cho khách hàng. Bằng sự tâm huyết và dày công nghiên cứu của đội ngũ marketing R&D, chúng tôi đã thành công trong việc kết hợp đưa các dược liệu quý vào sản phẩm tiêu dùng thiết yếu nhằm tốt cho sức khỏe. Tập đoàn là nơi khai phóng tiềm năng ở mỗi con người, tìm kiếm những nhân sự có nhiệt huyết. Chúng tôi luôn đề cao yếu tố làm việc bằng tất cả niềm đam mê. IV Moda đang bước vào giai đoạn chuyển mình bứt phá, trở thành một doanh nghiệp bán lẻ thời trang và tiêu chuẩn quốc tế hàng đầu ở Việt Nam. Sứ mệnh của công ty là giúp khách hàng tạo dựng phong cách bằng những tuyên ngôn thời trang của bản thân mình. Chúng tôi tìm kiếm những nhân sự mà có thể thấy rõ được cái sự đam mê, quyết liệt trong lần giao tiếp đầu tiên. Chúng tôi sẽ đồng hành cùng các bạn trên con đường tìm kiếm phiên bản tốt nhất của chính mình. 20 năm với tinh thần tiên phong và phụng sự, Tập đoàn Giáo dục Atlantic đã và đang theo đuổi sứ mệnh giáo dục Việt cho tương lai Việt. Chúng tôi mong muốn tạo nên một thế hệ trẻ tự tin, hội nhập giàu có với tiếng Anh thành thạo và kỹ năng vượt trội. Tôi yêu những bạn trẻ Gen Z tích cực, thông minh, sáng tạo và luôn lấy thành quả để chứng minh. Cococ luôn mang tới sản phẩm công nghệ theo kịp xu hướng của thời đại. Mỗi nhân viên là một nhà phát triển. Chúng tôi sẽ tiếp tục đầu tư tâm sức và nguồn lực hướng tới mục tiêu lớn hơn là đưa Việt Nam lên bản đồ AI thế giới. Người tôi tìm kiếm là người có chất crazy, Gen Z sáng tạo, không ngừng hướng tới những mục tiêu táo bạo để đạt vị trí tiền phong trong lĩnh vực công nghệ tại Việt Nam. Và thưa quý vị, ngay bây giờ chúng ta sẽ cùng chào đón cặp ứng viên đến với vòng đối mặt. Nguyễn Thị Phu, 28 tuổi, đến từ Quảng Ngãi, tốt nghiệp trường cao đẳng kinh tế đối ngoại, ngành quản trị kinh doanh, 6 năm kinh nghiệm trong lĩnh vực chăm sóc khách hàng tại công ty gốm sứ cao cấp tại Việt Nam. Trong đó, gần 2 năm là trưởng kênh chăm sóc khách hàng, dẫn chương trình các sự kiện lớn nhỏ. Tôi quyết định tham gia chương trình Cơ hội cho ai mùa 5 với 2 mục tiêu mà tôi đã sẵn định rồi. Mục tiêu đầu tiên là tôi mong muốn tìm cho mình một cơ hội phù hợp với một công ty của các sếp có thể gắn bó lâu dài trong tương lai sắp tới. Và mục tiêu thứ hai là tôi cũng mong muốn mang lại một nguồn năng lượng tích cực dành cho các bạn trẻ. Bởi vì tôi biết rằng là ở các bạn trẻ thường có những cái vấp ngã và những cái sự cố không mong muốn xảy ra. Và chỉ cần là các bạn là tự tin vào bản thân của mình, tìm cho mình một nguồn năng lượng sống tích cực thì lúc này mọi thứ rồi cũng sẽ qua đi. Tôi có một châm ngôn trong cuộc sống là không gì là không thể. Nếu như là mình tin rằng mình làm được thì tất cả mọi thứ mình đều sẽ cố gắng để có được kết quả tốt. Và hôm nay tôi cũng mong muốn rằng là có sự may mắn ở đây để các sếp có thể là chọn tôi.
Nguyễn Vũ Long, 35 tuổi đến từ Long An. Tốt nghiệp ngành quản trị kinh doanh tại Đại học Nông Lâm thành phố Hồ Chí Minh, văn bằng 2 Đại học Luật thành phố Hồ Chí Minh. Kinh nghiệm hơn 10 năm đảm nhiệm từ vị trí nhân viên kinh doanh đến các vị trí cấp quản lý, giám đốc kinh doanh trong lĩnh vực bán lẻ, chuỗi siêu thị, bảo hiểm, quản lý kinh doanh vùng xuất sắc miền Nam 2015-2016, tuyên phong khai phá và trở thành trưởng phòng mảng khách hàng thương mại B2B2C cho doanh nghiệp, mang về doanh thu 2019-2020 mỗi năm hơn 20 tỷ. Tôi đã có một doanh nghiệp riêng nhưng tôi vẫn đến tham gia chương trình Cơ hội cho ai là bởi vì đối với tôi, doanh nghiệp đây là doanh nghiệp của gia đình. Tôi vẫn tiếp nối một số truyền thống của gia đình cho mô hình kinh doanh tại doanh nghiệp. Tuy nhiên, bản thân tôi vẫn định hướng mình cần một cái doanh nghiệp đủ cái sức mạnh để mình có thể khai phá hết cái tiềm năng trong bản thân mình, để mình có thể phát huy những cái niềm đam mê và những cái kỹ năng của mình để có thể giúp cho doanh nghiệp phát triển hơn, và chính là giúp cho bản thân mình có thêm nhiều kiến thức và tư duy cũng như là giá trị của bản thân mình được nâng cao hơn trong tương lai. Đó là lý do tôi vẫn chọn Cơ hội cho ai để có thể bước đến đây và quyết tâm tìm kiếm một cơ hội việc làm tại nơi này. Tôi thấy hai bạn có vẻ là trong công việc thì dày dạn kinh nghiệm rồi, nhưng hôm nay đến với chương trình thì trông vẫn có chút đang hồi hộp, đúng không ạ? Vâng, tôi sẽ dành ra một ít phút để các bạn có thể giới thiệu bản thân mình với các sếp. Dạ, em xin chào năm sếp, xin chào anh MC Tiến Dũng cùng với tất cả quý vị khán giả đang xem chương trình Cơ hội cho ai mùa 5. Em tên là Phương Nguyễn. Xin phép được dùng 3 từ để nói về bản thân của chính mình. Đó là chủ động, trung thực và cầu tiến. Và với hơn 6 năm kinh nghiệm trong lĩnh vực chăm sóc khách hàng, 4 năm đầu em là nhân viên, và với sự cố gắng và nỗ lực không ngừng nghỉ, và em nghĩ rằng làm thêm một chút may mắn nữa, em đã trở thành trưởng kênh chăm sóc khách hàng của công ty gốm sứ nổi tiếng nhất nhì tại Việt Nam, và là một trong những nhân viên trẻ tuổi nhất được nằm trong sơ đồ bộ máy của tổng công ty lúc bấy giờ. Và ngày hôm nay đến với chương trình Cơ hội cho ai, em mong muốn tìm cho mình một cơ hội, một công việc với mức lương phù hợp, một công ty của các sếp để em có thể gắn bó lâu dài. Vị trí mà em mong muốn chính là leader team, hay là trưởng kênh chăm sóc khách hàng, hoặc là quản lý hệ thống cửa hàng một trong các sếp. Và em rất là hy vọng ngày hôm nay mình có thể may mắn được nút xanh của các sếp. Em xin cảm ơn. Xin chào anh MC và xin chào 5 vị sếp ở đây. Em Nguyễn Vũ Long đến từ Hồ Chí Minh. Mọi người thường gọi em là chuyên gia đi chợ bởi vì em rất là thích đi chợ. Nhưng chợ ở đây đó là các chợ thương mại điện tử và các chợ liên quan đến các ngành nghề hội nghị mà em đang quan tâm. Em đam mê kinh doanh từ rất nhỏ và em đã thực hiện điều đó từ khi còn rất trẻ. Và trong suốt 10 năm kinh doanh của mình, trong các công ty, đa phần em đều đảm nhiệm các vị trí liên quan đến kinh doanh. Và em đã đạt được những cái thành tích đáng tự hào trong các công ty mà em đã trải qua. Và một trong những thành tích đó, đó là top 1 về doanh số trong một công ty tập đoàn về môi giới. Đây là một cơ hội tuyệt vời để em có thể đứng đây, để có thể đưa mình vào một trong các công ty của các sếp. Nếu các sếp đang tìm kiếm một ứng viên, không bao giờ chịu thỏa hiệp với những cái cũ, luôn luôn tìm tòi ra những cái mới, những cái điều mà có thể nâng cao được cái hiệu suất trong công việc và giảm thiểu tối đa những cái chi phí và tận dụng được cái nguồn lực vốn có, thì em là một ứng viên cho sự lựa chọn đó của các sếp. Xin cảm ơn tất cả các sếp. Các bạn chỉ cần giới thiệu lướt qua như vậy thôi, tôi nghĩ là kỹ năng công việc của các bạn đang khá phù hợp với đại đa số các sếp của chúng tôi đang ngồi phía dưới đây. Và sau đây thì sẽ là chủ đề dành cho các bạn trong vòng thi đối mặt. Xin mời chủ đề của chương trình. Chủ đề số 1. Nếu bạn không tự xây dựng ước mơ của mình thì người khác sẽ thuê bạn xây dựng ước mơ của họ. Bạn nghĩ sao về câu nói này? Hai bạn sẽ có 3 phút để chuẩn bị cho phần tranh biện của mình. Xin mời 3 phút bắt đầu. Các bạn đã hết thời gian để chuẩn bị cho phần tranh biện của mình. Sau đây thì luồng sáng spotlight của sân khấu sẽ lựa chọn ra ai là người ngẫu nhiên trình bày trước quan điểm của mình trong phần tranh biện này. Xin mời spotlight.
Vâng, như vậy là Phu Nguyễn, em sẽ là người trình bày trước và 2 phút dành cho em bắt đầu. Theo em thì nó có hai luồng quan điểm như sau. Nếu chúng ta có thể hiểu theo nghĩa đen, không xây dựng ước mơ thì người khác sẽ thay ước mơ của mình. Với một người mà không có tham vọng, không có cầu tiến, chỉ đi làm bao nhiêu lương cũng được, thì tất nhiên là bạn không có ước mơ thì bạn phải vào công ty để công ty thuê bạn làm thôi. Và đồng nghĩa với cái câu luận điểm chính là cái câu là nếu như bạn xây dựng ước mơ thì người khác sẽ không thuê bạn được. Trong câu này em tách ra làm 2 ý, một lý em cho là đúng, một lý còn lại em cho là chưa hợp lý. Đối với một người nhân viên, một người họ đi làm vì đam mê của họ là kiếm tiền đi chẳng hạn, thì tất nhiên khi mà họ đam mê kiếm tiền đi chăng nữa thì họ phải chọn công việc và công ty phải thuê họ vào. Và cái thứ hai nữa là nếu như người đó họ lại có đam mê của mình là giống như em, trở thành một trưởng kênh hay là một giám đốc chăm sóc khách hàng, có nghĩa là một công việc với họ là cảm thấy là ước mơ của họ, thì tất nhiên phải vào công ty thì công ty mới thuê mình được. Và cái lý còn lại em cho là chưa được đúng. Ví dụ khi chúng ta làm start-up đi, thì start-up thì làm cho chính chúng ta, thì chẳng có ai mà thuê chúng ta được cả. Đây là quan điểm của em. Trong phần trình bày của mình thì có nói một vấn đề liên quan đến ước mơ của các start-up. Đối với các start-up, họ có ước mơ của họ rồi và họ không cần phải thực hiện cho ai khác hết. Vậy thì đối với những người làm công ăn lương hoặc là họ được apply vào một vị trí nhân viên bình thường, thì đối với những người đối tượng này họ có ước mơ của họ hay không? Trong câu hỏi của anh Long nó có 2 ý. Thì ý đầu tiên em Phu xin được trả lời cái ý phía sau trước. Nếu như là một người họ xây dựng ước mơ của mình thì chứng tỏ rằng là người khác cũng phải thuê họ. Thì em mới đưa ra ví dụ là nếu như chúng ta có mơ ước là chúng ta chọn một cái công việc với một cái vị trí phù hợp, đó là ước mơ của chúng ta, thì tất nhiên chúng ta cũng phải vào một công ty của các sếp ở trên này để chúng ta thực hiện cái ước mơ đó, và chính các sếp là người thuê em vào. Cái ý thứ hai của anh nói đó là về start-up. Nếu như là các sếp start-up thì cái ước mơ của các sếp là một cái khác và cái công việc của các sếp là một cái khác. Thì em nghĩ rằng là đầu tiên khi nói đến start-up đi, thì đã là cái định hướng của các sếp mong muốn mình làm ở lĩnh vực nào rồi. Thì hiện tại nếu chỉ đúng start-up thôi thì chứng tỏ rằng là các sếp đang làm việc cho chính các sếp. Dạ em hết ạ. Và sau đây sẽ là 2 phút dành cho bạn Vũ Long để thể hiện quan điểm của mình. Thực sự chưa bao giờ em phải đắn đo suy nghĩ về câu hỏi này, bởi vì đối với em thì việc thực hiện ước mơ của người khác nó không hề nằm trong cái suy nghĩ của em. Bởi vì khi em đã xác định rằng bản thân mình bước vào một công ty nào đó hay làm cho chính mình đi, thì vị trí nào đó cũng là quyết định của mình, và quyết định của mình đưa ra đều có những cái dự tính và những tương lai cho vị trí đó. Và ở đây mình không hề làm thuê cho bất kỳ cái ước mơ của ai cả, và đó là mình đang làm cho chính cái ước mơ của bản thân mình mà thôi. Bởi vì mỗi người chúng ta có một lựa chọn và một cái quyết định. Ước mơ của chúng ta sẽ thể hiện được rằng chúng ta là một người như thế nào và con đường chúng ta đến sẽ như thế nào trong tương lai. Xin cảm ơn. Luận điểm của anh đưa ra là nếu như là anh có ước mơ thì anh sẽ cố gắng thực hiện cái ước mơ đó của anh. Là ước mơ của anh hiện tại là ví dụ em nói là giám đốc kinh doanh của một trong những công ty của các sếp đi chăng nữa, anh cố gắng anh thực hiện ước mơ đó, đó là ước mơ của anh. Nhưng anh vẫn phải vào làm công ty của các sếp thì các sếp ở đây mới đứng ở đây mà thuê anh vào. Anh nghĩ như thế nào với cái câu nói vừa rồi của em? Khi mình bước đến với một doanh nghiệp thì điều đầu tiên đó là sự gắn kết giữa hai con người, đó là chủ doanh nghiệp và bản thân người lao động. Cái ước mơ của doanh nghiệp đâu đó chắc chắn nó sẽ là một phần cái ước mơ của bản thân của người lao động khi bước vào công ty đó. Thì mình thực hiện ước mơ của chính mình thì mình cũng đã góp một phần công sức của mình để thực hiện cái ước mơ đó của doanh nghiệp. Long vẫn giữ một cái quan điểm đó là mình đang thực hiện, đầu tiên đó là ước mơ cho chính mình, và cũng cùng chung sức để thực hiện một ước mơ cho một người nào đó, và người đó có thể là chủ doanh nghiệp hoặc một người khách hàng hoặc đối tác nào đây. Như câu trả lời vừa rồi của anh thì em Phu cũng chưa cảm thấy là hài lòng. Bởi vì thực chất ra nếu như anh làm cho anh có cố gắng tìm công việc, tìm thấy ước mơ của anh đi chăng nữa thì thực chất 100% anh vẫn phải làm thuê cho công ty của các sếp. Thì điều này là khẳng định. Còn cái vừa rồi của anh là nó đang nói sự mập mờ là anh là ước mơ của anh, rồi ước mơ của các sếp. Nó không đúng với cái đề bài người ta đưa ra là nếu mà bạn không có ước mơ thì những người khác có thuê bạn vào hay không. Thì em thấy câu trả lời của mình nó chưa được rõ ràng. Thực sự ai đi làm hoặc bất cứ công việc gì thì họ cũng có một cái hoạch định cho họ. Có thể ước mơ của họ ở đây chỉ là kiếm đủ tiền để trang trải cho cuộc sống của họ. Thì ước mơ của sếp đó là có một người nhân viên làm tốt được công việc đó và họ sẽ trả tiền cho người nhân viên đó để thực hiện. Vâng, hết giờ để tranh biện rồi. Cảm ơn hai bạn rất nhiều với phần tranh biện trong vòng đối mặt vừa rồi. Chủ đề ngày hôm nay nói về ước mơ thì tôi cảm thấy rằng đây là một trong những cái chủ đề mà rất là hay, rất là hấp dẫn, một cái thông điệp cực kỳ là nhân văn và rất là ý nghĩa.
suy nghĩ của mình là nó chỉ chạy số thôi. Làm sao để có được một cái câu trả lời mà mình nghĩ là nó đúng, nó phù hợp với những gì mà mình đang suy nghĩ. Thực ra mọi người đều có cái ước mơ, và khi đi làm thì mình cũng không phải là đi làm thuê cho bất kỳ cái ước mơ của ai, mà chính hơn đó là mình đang đi làm cho ước mơ chung và ước mơ của chính mình. Với quan điểm của tôi thì tôi nghĩ là ước mơ của mỗi người nó như đích đến vậy, và để đến được đích đến đấy thì đôi khi chúng ta cần phải lên những chuyến xe, đi qua những chuyến tàu, và đó chính là những công việc, những doanh nghiệp mà chúng ta sẽ đồng hành cùng. Và tôi nghĩ là hai phần tranh biện của bạn tuy rằng góc nhìn khác nhau nhưng nó vẫn chung nhau ở một điểm nào đấy, đó là chúng ta thống nhất với nhau rằng là chúng ta cần phải có những phương tiện, có những doanh nghiệp, có những chuyến xe, chuyến tàu để đưa chúng ta đến với ước mơ riêng của mình. Và khi trên chuyến xe, chuyến tàu đó thì đồng nghĩa là chúng ta đang chung nhau vào một ước mơ với rất nhiều người trên cùng chuyến xe đấy. Sau đây thì sẽ là phần hỏi đáp đến từ các sếp. Xin mời các sếp. Tôi thấy cả hai bạn đều rất xuất sắc. Tuy nhiên cái tiêu chí của tôi đến ngay đây ngày hôm nay là sẽ lựa chọn những ứng viên có cùng quan điểm làm việc cũng như quan điểm sống phù hợp với cả doanh nghiệp. Và ở đây thì có một ứng viên có một cái quan điểm cũng khá matching với quan điểm sống của tôi. Tôi có một cái câu luôn luôn tự nhắc mình là phải bắt đầu từ nơi tôi đang đứng, làm những cái gì mà tôi đang có và làm mọi thứ những cái gì mà tôi có thể. Nếu như chúng ta đã làm hết sức mình rồi, dù có thất bại thì chúng ta cũng sẽ không hối hận. Thì tôi có một hỏi dành cho bạn Phu. Ước mơ của mẹ em là gì? Mẹ em là giáo viên. Hiện tại thì mẹ em thấy là mẹ chỉ có ước mơ đó là cùng với gia đình hạnh phúc thôi. Bởi vì luôn câu nói của mẹ luôn nói đó rằng là con cái nếu mà thành đạt thì đó chính là ước mơ và niềm hạnh phúc lớn nhất của ba mẹ. Chính vì vậy em luôn yêu thương ba mẹ của em và mong muốn là em sẽ báo hiếu cho ba mẹ em khi về già. Anh hỏi câu đấy thì cũng có lý do. Mẹ anh cũng mất khá sớm, 18 tuổi mẹ anh mất. Và anh cũng mất gần đấy năm để thực hiện ước mơ của mẹ. Và ước mơ đấy thực ra rất đơn giản. Đơn giản là một người tốt và trưởng thành. Thì anh cũng muốn là qua chương trình các bạn trẻ bây giờ sẽ dám mơ, dám làm. Đừng nghĩ rằng là cứ ước mơ chúng ta phải đi làm thuê hay chúng ta phải đao to búa lớn này kia. Chúng ta cứ chỉ cần mơ đơn giản là chúng ta là người tốt và chúng ta sống tốt, sống vui mỗi ngày, đem những điều có ích cho xã hội. Như vậy là chúng ta đã thành công rồi. Tôi một câu hỏi cho hai bạn. Đấy là cái việc mà hai bạn đứng tranh luận đây thì nó có nằm ở trong giai đoạn nào trong cái ước mơ của hai bạn? Thưa sếp Linh thì em vô tình biết chương trình Who Chen tầm khoảng đâu đó là vào 2 năm trước, khi em vẫn còn đang là nhân viên của công ty cũ. Chương trình này nó rất là hay và ý nghĩa. Bởi vì cái đầu tiên chúng ta phải nói đến đó là ứng viên có những cái cơ hội việc làm phù hợp với họ, với mức lương mà họ mong muốn. Cái thứ hai nữa đó là tất cả những vị sếp ở đây toàn là những cái tập đoàn và những công ty lớn thôi. Thì vinh hạnh của họ là được làm trong những công ty này. Và trong con đường của em mong muốn đó là sau này em sẽ trở thành là giám đốc chăm sóc khách hàng. Em mong muốn với điều em đạt được là tầm khoảng 2 năm nữa thôi thì em sẽ cố gắng em vươn lên cái vị trí này. Đây là con đường mà em đã hướng tới. Với em mong muốn có một doanh nghiệp mà mình có thể thỏa sức thể hiện những cái đam mê, những cái sáng tạo, những cái đam mê trong kinh doanh của mình để góp phần vào cái kết quả kinh doanh của doanh nghiệp đấy. Thực sự đây vẫn chỉ là một trong những cái bước khởi đầu của mình. Ở đây thì anh thấy là các bạn hơi lẫn lộn ước mơ và mục tiêu á. Anh nghĩ là ước mơ đâu đó nó phải bay hơn, nó phải rộng hơn. Anh xây dựng cái chiến lược cho Cao Cốc, đúng không? Để mình đi từ rất là high level là sứ mệnh và tầm nhìn á. Ví dụ sứ mệnh của Cao Cốc là lúc anh về anh viết là làm như nào người Việt hạnh phúc hơn. Ý của anh ở đây là phải ước mơ, nó phải mơ thật chứ không phải là một cái mục tiêu trong vòng 3 năm. Thì anh muốn hỏi hai bạn là có suy nghĩ về ước mơ và ước mơ của các bạn là cái gì trong đời sống? Hiện tại thì em làm trưởng kênh và tầm khoảng 4 bạn. Có nghĩa là cái quy mô của nó còn hiện tại là còn nhỏ hẹp. Và cái điều em mong muốn với vị trí giám đốc, cho nên là ước mơ ngắn hạn của em có thể lấy nó được, đó là 2 năm. Còn ước mơ bay bổng xa hơn nữa thì có lẽ rằng là em chưa định hình được, bởi vì cái ngắn em chưa đạt được, cho nên là cái cao em chưa bay ra được. Thật ra anh đánh giá rất là cao cái câu trả lời của Phú, vì bản chất có lúc mình chưa tìm ra được cái ước mơ của mình đó, đúng không? Thì mình cứ nói thôi, nó không vấn đề gì cả. Nhưng mà từ phía văn hóa doanh nghiệp thì anh thì cũng làm chiến lược ở một số công ty rồi á, thì cái đấy nó rất là quan trọng. Mình cho cái sứ mệnh và một cái tầm nhìn nó đủ lớn, coi như là truyền được cảm hứng cho nhân viên. Với câu hỏi tương tự như vậy của sếp Vũ Anh thì anh muốn nghe ý kiến của Long. Sếp Vũ Anh và các sếp. Thì thực ra đối với Long có một cái ước mơ, đó là mình có thể ghi dấu tên của mình vào bất cứ một cái lĩnh vực hoặc một cái hoạt động mà mình tham gia vào.
Chương trình Cơ hội cho ai như em nói, tại sao em lại nói đây là một cái đoạn khởi đầu thôi, và nó sẽ giúp thực hiện những cái ước mơ của mình đến được cái đích của mình mong muốn. Vâng, cảm ơn Long. Thực ra thưa quý vị, người ta vẫn nói rằng ước mơ đôi khi nó giống như ngôi sao dẫn đường ấy. Có thể chúng ta không với tới được ngôi sao, nhưng mà nhờ có ngôi sao đấy mà chúng ta đã có một hành trình đúng hướng gần đến với ngôi sao mình muốn. Bản thân như em đây ước mơ trở thành một ca sĩ nổi tiếng, em vẫn luôn ước mơ như vậy, nhưng mà tất nhiên trên thực tế thì khó, nên là em đành đi dẫn chương trình thôi. Đấy, ví dụ như vậy. Và sau đây thì xin mời các sếp hãy đưa ra bình chọn của mình. Ứng viên nào sẽ được các sếp chọn để đi tiếp vào vòng chinh phục? Xin mời các sếp. Chúng tôi không muốn làm cho các ứng viên của mình hồi hộp thêm nữa. Hai bạn hãy hướng mắt lên màn hình và chúng ta sẽ cùng xem kết quả bình chọn từ các sếp. Xin mời. Như vậy là 5 trên 5 sếp lựa chọn bạn Nguyễn Thị Phu sẽ là người đi tiếp, và không sếp nào bình chọn cho bạn Nguyễn Vũ Long cả. Rất tiếc. Vâng, đầu tiên xin chúc mừng em. Có vẻ em rất xúc động với việc này. Khi mà được 5 sếp chọn á, cảm giác lúc đó của tôi nó giống như là vỡ òa gì đó. Hôm nay có lẽ là vị thần may mắn là đến với tôi. Rất tiếc là không có sếp nào bình chọn cho bạn Vũ Long đi tiếp. Và có thể là vì công việc của em đang làm đang rất tốt rồi, cái vị trí đấy đang rất tốt rồi, nhưng mà trong sơ đồ nhân sự thì lại chưa có vị trí đấy phù hợp với em. Nhưng đừng buồn, cơ hội này đóng lại thì cơ hội khác lại mở ra. Việc mà mình có một cái khả năng diễn đạt tốt và khả năng truyền đạt tốt đến cho người nghe, đó là một cái lợi thế, và đối thủ của mình cũng là một MC, đó cũng là một cái lợi thế rất lớn. Tuy nhiên phải nhìn nhận trước tiên về bản thân mình, tiếc nuối đó nhưng vẫn động lại, đó là một cái bài học để mình có thể rút kinh nghiệm cho những cái đoạn đường thực hiện những cái ước mơ của chính mình trong tương lai. Trước khi Long ra về thì anh có một đôi lời. Anh nghĩ Long cũng rất là xuất sắc. Tuy nhiên là có thể là cái nhu cầu công việc của các sếp ngồi đây lại chưa có cái nhu cầu cái vị trí của em. Nên đừng buồn, anh tin rằng là sau khi phát sóng, ngoài kia sẽ có rất nhiều sếp nhìn được cái tiềm năng của em, và em sẽ có những cơ hội lớn trong công việc tới đây. Anh chúc em sẽ thành công. Dạ, xin cảm ơn các sếp. Vâng, cảm ơn sếp Hiếu ạ. Vâng, cảm ơn Long. Xin chúc mừng em. Cả 5 sếp đều vote cho em, nhưng đồng thời đấy cũng là một thách thức, bởi vì gánh nặng kỳ vọng của cả 5 sếp cùng đặt lên vai em. Em hãy chuẩn bị tinh thần để sẵn sàng đến với vòng chinh phục. Và thưa quý vị, sau đây chúng ta sẽ cùng đến với vòng chinh phục. Thưa quý vị, ứng viên của chúng tôi rất xứng đáng để giành được chiếc vali này. Cô ấy đã giành được rồi với cả 5 bình chọn từ phía các sếp. Và sau đây em sẽ có một cơ hội, có một quyền để làm một việc rất quan trọng, đó là nhập mức lương kỳ vọng của mình vào đây. Thấp quá thì mình thiệt, mà cao quá thì khả năng cơ hội. Em ơi, cái này là anh tính theo cả các số 0 đấy. Em điền có mỗi phần quan trọng đấy là sẽ thiếu đấy. Nào, đếm cho đủ số 0 chưa? Rồi, em có thể bấm vào gửi nếu em chốt. Rồi, hệ thống đã ghi nhận và lưu lại mức lương kỳ vọng của em. Và anh nghĩ là có khi nào em đang hơi khiêm tốn quá không? Dạ, có thể cho em chia sẻ thật lòng tí. Mức lương hiện tại em đưa ra nó đang xuống dưới mức lương mà hiện em đang có là tầm khoảng 30%. Vì có thể là em đang rất mong muốn có một công việc của một trong số 5 sếp của chúng tôi ngồi đây. Dạ vâng, vậy thì với quyết tâm đấy thì chắc chắn là em đã sẵn sàng để bước vào vòng chinh phục rồi. Xin mời bạn đến với vòng chinh phục. Bạn tự đánh giá bản thân mình về cái khả năng là kiềm chế cảm xúc ấy, được bao nhiêu điểm? Bởi vì mới có cái việc là bọn tôi vote cho bạn 5 cái vote thôi, bạn đã khóc rồi, thì liệu rằng là với vị trí là trưởng nhóm chăm sóc khách hàng ấy, bạn mà nghe một khách hàng phản ánh tiêu cực gay gắt một chút thì tôi sợ là bạn khóc nguyên ngày mất. Ngày hôm nay á, bởi vì đến với cơ hội này, hồi tối hôm qua em ngủ không được, có nghĩa là nó là rất là ý nghĩa với em, cho nên là khi mà bước vào trong này, thậm chí là đứng ở trên đây em rất là run để chạm được cái điều mà mình muốn á. Giống như cái này cảm xúc giống như nó vỡ òa vậy. Không, cái này thì chị không đồng ý với anh Linh, là bởi vì đây là cảm xúc của hạnh phúc. Cảm xúc của hạnh phúc hay cảm xúc về cái sự buồn bã? Em nghĩ rằng ấy nó cũng là cảm xúc mà chị. Nó đều làm cho mình khóc. Khi chị buồn mình cũng khóc mà. Không, nhiều người thì buồn họ lại dùng bản lĩnh của họ chứ. Đấy là lý do sao em hỏi bạn ấy về việc là bạn ấy tự đánh giá là thang điểm của việc là bạn ấy kiềm chế cảm xúc ở bao lâu, ở để bao nhiêu đấy.
Tức là đây là em đang hạnh phúc trong sự sung sướng. Vậy thì khi gặp những vấn đề như anh Linh nói thì em kiểm soát nó như nào? Là một trưởng kênh chăm sóc khách hàng thì em không ít lần gặp những cái trường hợp khách hàng rất là khó tính. Thậm chí là họ rất là bức xúc và đánh thẳng công ty đi chẳng hạn. Mình có cái khả năng, có năng lực để mình có thể xử lý tình huống đó. Không đơn giản đối với một công ty mà gốm sứ nổi tiếng như vậy mà sau thời gian cố gắng em là lên trưởng kênh, thì đó là cả quá trình nỗ lực, kinh nghiệm cũng như là năng lực của em. Anh thấy là hôm nay em đang có mọi thứ, thông minh có, xinh đẹp có, và rất may mắn khi cả 5 sếp đều chọn em. Nếu như em muốn có tất cả mọi thứ, hãy về với đội của anh. Anh là một người đàn ông có tất cả mọi thứ. Kiếm tiền cụ thể đến chỗ là từ thứ Hai đến Chủ nhật. Tất cả mọi thứ luôn. Bạn phụ trách về kênh chăm sóc khách hàng và đặc biệt là về trải nghiệm khách hàng, thì đâu là 3 điểm chạm quan trọng nhất? Điểm chạm đầu tiên đó là ví dụ như là online. Cái lần khi khách hàng họ muốn mua hàng thì online website của chúng ta như thế nào, tiện lợi ra làm sao thì khách hàng họ mới có ấn tượng của mình, họ để lại. Cái điểm chạm thứ hai sau khi mà đã có website thông tin xong rồi thì cái điểm chạm thứ hai chính là điểm chạm của nhân viên tư vấn bán hàng, có thỏa mãn được đáp ứng kỳ vọng của khách hàng hay không. Và điểm chạm thứ ba đó là điểm chạm về những chính sách, những ưu đãi và những chương trình mà hiện tại công ty đang có, và kèm theo đó là những cái cam kết gì đó của công ty để cho khách hàng họ có thể là hài lòng và họ tiến đến quyết định mua sản phẩm. Thì lĩnh vực của anh nó hơi đặc thù so với cái kinh nghiệm của em á. Thì lúc mà em chăm sóc khách hàng, em có bán được thêm hàng không? Ví dụ một cái khách hàng mà đang không hài lòng mà em có thể bán thêm sản phẩm. Chăm sóc khách hàng của em đang làm hiện tại nó không đơn thuần là chỉ chăm sóc dịch vụ sau bán, mà nó còn cả là bao gồm cả quá trình, đó là trước bán thì sẽ như thế nào, trong quá trình bán thì sẽ ra làm sao, và sau quá trình bán sẽ cụ thể như thế nào. Ví dụ như là trước khi bán, em là người sẽ là gọi là cùng kết nối với những cái bộ phận khác để xem, ví dụ như là bộ phận marketing thì để xem những cái chính sách, những chương trình promotion như thế nào sẽ phù hợp với những đối tượng, những tiệp khách hàng mà chúng ta mong muốn chạm tới. Trong quá trình bán hàng là quá trình mà chúng em chốt đơn, và sau khi bán hàng là những dịch vụ giống như là dịch vụ hậu mãi, bảo hành hay là những dịch vụ thẻ thành viên, thì lúc này tụi em lại cố gắng là níu kéo thêm khách hàng. Ví dụ như là có những cái vị khách hàng em chăm sóc tốt kia là bạn nhân viên này dễ thương quá, hiện tại bên em hiện tại đang có những cái chương trình như thế này, khuyến mãi ra như thế này nè chị, mà ưu đãi lắm, rồi chị có thể đặt hàng thêm hay không, chị ơi dạo này thì chị như thế nào, mấy cái sản phẩm chị dùng nó làm sao, rồi chị có cần cái phản hồi gì cho công ty của bên em không. Sau đó thì em sẽ cố gắng lồng ghép thêm với những chương trình mà công ty em hiện tại đang có để cố gắng tăng thêm cái doanh số cho công ty. Cái mô hình của Cococ là có người dùng, sau đó mình sẽ bán quảng cáo cho khách hàng ấy. Em có sẵn sàng đổi hoàn toàn lĩnh vực không? Sản phẩm em cũng bán được, dịch vụ em cũng bán được. Nếu dịch vụ quảng cáo của Cococ của sếp Vũ Anh cần, em sẽ là người tiên phong và hỗ trợ cùng với đội nhóm của mình sẵn sàng chiến đấu. Khi một khách hàng đến cửa hàng của em và phàn nàn về sản phẩm cũng như là dịch vụ của bọn em thì cái cách em xử lý như thế nào? Mình phải ân cần, mình phải nhẹ nhàng. Cái điều đầu tiên là lắng nghe xem cái phản hồi của khách hàng về sản phẩm là như thế nào trước. Sau khi mình lắng nghe xong rồi, mình hãy phân tích một cách cụ thể và cẩn thận để xem thử là trong đó nó sẽ có là lỗi do bên nào, hay là những cái khuyết điểm nào mà của công ty nó chưa hỗ trợ, hay là khách hàng đang hiểu lầm về sản phẩm, để mình có thể đáp ứng và cái nhu cầu kỳ vọng của khách hàng. Và sau khi mà hai bên thỏa mãn đối với nhau rồi thì tất cả mọi chuyện nó đều rất là dễ dàng. Vâng, và chúng ta có thể thấy là có 2 sếp đã bật đèn vàng, đồng nghĩa với việc là các sếp đang rất là cân nhắc, và các sếp sẽ 3 sếp bật đèn vàng, 3 sếp lùi ở vị trí mai phục. Em đã gặp cái tình huống nào mà khách hàng đến gặp em phàn nàn mà bắn như một liên thanh, như bắn ráp luôn, không cho em cơ hội em chen vào, thì cái việc đầu tiên em sẽ làm gì? Thái độ của người nhân viên chăm sóc khách hàng là điều đầu tiên, mình phải bình tĩnh trước ạ. Thì chúng ta phải thể hiện thái độ nhẹ nhàng và từ từ mình hỏi khách hàng, dạ em hiểu rồi anh chị đến đây là có phản hồi, tụi em biết Thì sau khi khách hàng trả lời phản hồi xong là dạ em thấy rồi, hiện tại thì mình có thể lúc đó mình có thể là mình phân tích ra cho khách hàng họ có thể hiểu hơn một tí xíu. Đôi khi họ nóng giận nhưng mà tùy theo cái cách mình phản hồi nó ra làm sao, mình trả lời như thế nào thì khách hàng họ sẽ nguôi giận. Nếu mà khách hàng đến và bắn giáp với em ấy, tốt nhất là em đừng bắn giáp lại. Em cứ chỉ có một điệp khúc thôi, em xin lỗi, em xin lỗi, em xin lỗi. Chắc chắn là họ sẽ giảm cái mức độ nghiêm trọng xuống. Họ sẽ down xuống. Nhưng một trong những bí quyết của chị ấy là ngay lúc đấy đừng nhảy vào mà em phải gián đoạn về tâm lý. Ví dụ như là chị ơi em biết chị lúc này rất là bực, rất là nóng, nhưng chị có thể ngồi đây và em rót cốc nước mát vào.
Dạ. Vì tâm lý khi uống một cốc nước mát mà Vâng. thì cái nhiệt độ mà Vâng, cũng sẽ đánh lạc hướng được tâm lý, tại vì đang nóng cái này uống cốc nước mát và tự nhiên nó cũng nguội đi. Anh hỏi thêm một câu là khả năng phân tích dữ liệu của em là như nào? Thì khả năng phân tích dữ liệu của em thì em nghĩ là nó ở mức bình thường thôi ạ. Thông thường đối với chăm sóc khách hàng nó cũng sẽ có những cái chỉ tiêu, những cái chỉ số để chúng ta có thể đo lường được là khách hàng có hài lòng hay không, tỷ lệ khiếu nại khách hàng ra làm sao, khách hàng quay trở lại như thế nào. Là em ví dụ 3 điều trên thì em sẽ dựa trên những cái yếu tố công ty hiện tại đang ở cái mức nào, có con số bao nhiêu. Em dùng những cái biện pháp khảo sát để thực hiện những chỉ tiêu á, em sẽ phát hiện thêm đó là hiện tại lỗ nó đang nằm ở chỗ nào để em có thể cố gắng giảm thiểu cái mức nó về theo cái mức yêu cầu, mức thấp nhất của công ty. Bạn đã giành được tới 4 đèn xanh, đồng nghĩa với việc là bạn sẽ bước vào phần tiếp theo có tên là cơ hội cho ai. Xin chúc mừng bạn. Và thưa các sếp, sau đây thì chúng tôi muốn biết offer của các sếp dành cho ứng viên của chúng tôi là như thế nào. Tôi xin lưu ý các sếp là các sếp vẫn có cơ hội để sử dụng cơ hội vàng để giành quyền deal 1-1. Vâng, và cơ hội vàng đã xuất hiện từ vị trí của sếp Vũ Anh. Cơ hội vàng là đặc quyền được trao tới các sếp trong mùa 5. Cơ hội vàng có hiệu lực bắt đầu từ cuối vòng 2 chinh phục. Sau khi các sếp đã chốt đèn tuyển chọn ứng viên, các sếp sử dụng cơ hội vàng trong trường hợp 1, ứng viên chỉ nhận được 1 đèn xanh. Các sếp có quyền sử dụng cơ hội vàng để cứu và đưa ứng viên vào vòng 3 cơ hội cho ai. Sau đó deal 1-1 trực tiếp với ứng viên đó. Trường hợp 2, ứng viên nhận được 2 đèn xanh trở lên. Sếp có quyền sử dụng cơ hội vàng để deal 1-1 trực tiếp với ứng viên có offer đặc biệt. Nếu deal thành công, ứng viên và sếp ký thỏa thuận ngay tại trường quay. Nếu không thành công, các sếp bấm đèn xanh còn lại sẽ offer lương và ứng viên vẫn có quyền sử dụng quyền thương lượng để deal với các sếp còn lại. Lưu ý, mỗi sếp chỉ được sử dụng cơ hội vàng một lần duy nhất trong mùa 5. Sếp nào bấm đèn trước sẽ được quyền ưu tiên sử dụng cơ hội vàng. Sếp Vũ Anh đã bấm luôn cơ hội vàng và sẽ tranh luôn quyền để deal trực tiếp 1-1 với bạn Phu Nguyễn. 3 sếp khác, rất xin lỗi, mặc dù 3 sếp đã chọn màu xanh nhưng bây giờ các sếp không được ưu tiên nhiều rồi. Ưu tiên đầu tiên sẽ thuộc về sếp Vũ Anh. Phương nhận được là một cái cơ hội vàng. Không ngờ rằng là sếp Vũ Anh đã chọn mình. Điều đầu tiên mà Phương nghĩ trong đầu á, vui là một nhưng mà thách thức cũng là 2. Anh giải thích tại sao anh bấm cái nút cơ hội vàng ấy. Nó có 2 điều. Một là anh rất thích cái profile và cái cách mà trao đổi của em á. Thứ hai là anh bấm cơ hội vàng. Thật ra là ở đây nó sẽ hơi đặc thù nhá, là đâu đó là nó cũng sẽ hơi có rủi ro từ hai bên. Vì kinh nghiệm của em nó khác khá là nhiều so với cái vị trí mà anh sẽ offer cho em. Thì anh muốn coi như là trao đổi riêng và kỹ hơn với em để em hiểu. Coi như là hai anh em có thể hiểu nhau để chốt deal. Thì cái vị trí mà anh muốn offer cho em á là nó nằm trong team sale. Nhưng mà team sale của anh á là bán quảng cáo. Cococ thì có hàng chục triệu người dùng, nhưng mà cũng có hàng chục nghìn khách hàng mua quảng cáo trên nền tảng quảng cáo của Cococ. Cái đấy là cái mô hình của phần lớn của tất cả các công ty công nghệ trên toàn cầu, họ sẽ sống từ quảng cáo. Khi team sale đấy thì họ sẽ vừa bán vừa chăm sóc khách hàng. Ở đây là cái phần chăm sóc khách hàng nó rất là quan trọng. Nói thật là bán quảng cáo của Cococ là khá là thách thức. Anh nghĩ là một cái mà em sẽ được học rất là nhiều. Đúng không? Ở đây là nó hoàn toàn là digital. Anh nghĩ là cái tư duy mình làm như nào để khách hàng hài lòng hay là để giải quyết vấn đề của khách hàng luôn luôn là quan trọng nhất. Anh sẽ đề xuất cho em mức lương là 25 triệu. Em sẽ cần rất là nỗ lực nhá. Tại vì so với một số bạn mà đã làm trong team mà cái mức lương như vậy thì họ đã chạy rồi, đúng không? Nhưng mà có một cái đặc thù trong team sale nữa là có một phần là bonus, incentive. Thì cái đấy là theo mục tiêu thôi. Làm bán càng tốt, coi như là doanh thu càng tốt thì incentive càng cao. Về đầu tiên về mức lương thì em không deal về mức lương. Như vậy là em thấy là nó đã đủ tiêu chuẩn của em rồi. Cái thứ hai là về vị trí. Vị trí là trong team sale là chỉ là vị trí sale thôi đúng không ạ?
Vị trí tên là Account Manager. Thật ra là trong team sale là nó sẽ có cơ cấu theo ngành, thì sẽ có Industry Director, sau đó Account Director, và sau đó là Account Manager. Thì cái vị trí của em là em tất nhiên là em chưa có kinh nghiệm thì em sẽ bắt đầu ở cái vị trí đấy. Đúng không? Thì em sẽ đi cùng với các bạn mà có nhiều kinh nghiệm hơn để bán và sau đó thì chăm sóc khách hàng. Sản phẩm dịch vụ của công ty sếp Vũ Anh nó trái ngược với sản phẩm hiện tại em đang làm, nhưng nó không phải là cái điều mà em ngại, bởi vì dịch vụ mà thì miễn sao mà cơ bản là mình hiểu được cái quy trình và hiểu được cái cách, bởi vì hiện tại em cũng đang làm sale là của bên mảng là online luôn ạ. Cho nên là em không ngại cái khó khăn đó, thì em cũng cảm thấy khá hài lòng với cái thông tin mà sếp Vũ Anh đưa ra. Vâng, và quyết định của em như thế nào? Em đồng ý gì với sếp Vũ Anh ạ? Bạn đồng ý. Xin chúc mừng sếp Vũ Anh và xin chúc mừng bạn Thu Nguyễn. Vâng, và về nguyên tắc sau khi các sếp đưa ra offer, ứng viên của chúng tôi đồng ý, nhưng vẫn phải có một điều kiện tiên quyết, đó là mức lương offer của các sếp đưa ra phải bằng hoặc cao hơn mức lương kỳ vọng của ứng viên của chúng tôi. Vừa rồi thì bạn Phúc Nguyễn đã nói là em đồng ý. Một cái giây phút, một cái khoảnh khắc rất cảm xúc. Chúng ta hãy thử xem là mức lương kỳ vọng của bạn Phúc Nguyễn là bao nhiêu. Xin mời. 18 triệu đồng. Và với mức lương kỳ vọng là 18 triệu và mức lương offer là 25 triệu thì chúng tôi tuyên bố rằng là deal này đã chốt thành công và hợp lệ. Xin chúc mừng sếp Vũ Anh và chúc mừng Phúc Nguyễn. Và thưa quý vị, khi mà đã chốt deal thành công rồi thì chúng tôi cũng đành phải cảm ơn 3 sếp còn lại đã bật đèn xanh, nhưng rất tiếc là các sếp đã tuột mất một ứng viên rất hay của chúng tôi vào tay của anh Vũ Anh, người mà chịu khó đầu tư hơn và chịu chơi hơn khi dùng nút vàng của cơ hội vàng. Tôi cũng chưa có suy nghĩ ra là tôi sẽ có được cái cơ hội vàng đó, và điều gì sẽ đợi thì chúng tôi sẽ cùng nhau cố gắng để phát triển cùng với công ty của sếp Vũ Anh. Cơ hội vàng nó rất là hay vì nó tạo một cái cuộc chơi đặc biệt giữa ứng viên và sếp mà có thể trao đổi one on one để chốt deal. Thật ra tôi quyết dùng nút cơ hội vàng vì tôi thấy là cách trả lời của bạn này rất là hay. Mặc dù là kinh nghiệm nó cũng không phải là quá phù hợp với cao cấp, nhưng mà tôi tin tưởng là bạn này có thể học được. Khi giai đoạn đầu là chắc chắn là phải học rất là nhiều. Thế thì mình sẽ đặt một cái vị trí mà bạn đấy có thể cùng làm việc với team và học được càng nhanh càng tốt để có thể phát triển, và sau đó dần dần là sẽ đóng góp riêng cái sức của mình để có thể là tạo doanh thu cho công ty. Và sau đây chúng ta sẽ đến với nghi thức ký thỏa thuận hợp tác của sếp Vũ Anh và bạn Phu Nguyễn. Xin mời. Thỏa thuận đã ký, xin chúc mừng. Chúc mừng sếp Vũ Anh và chúc mừng Phu Nguyễn. Vẫn chưa hết buồn. Vẫn chưa hết buồn. Vâng. Sếp Hiếu vẫn đang buồn ngơ ngác. Có lẽ xin mời Phu phải sang gọi là cảm ơn sâu sắc sếp Hiếu, người mà đang cảm thấy cũng chưa lấy lại được bình tĩnh sau khi mà đã dành rất nhiều kỳ vọng nhưng đã đẩy trượt mất vì sếp Vũ Anh nhanh tay hơn, chơi bạo hơn. Vâng. Ngay bây giờ sẽ là màn đối đầu vô cùng gay cấn giữa hai ứng viên dày dặn kinh nghiệm Trần Đức Toàn và Hoàng Thanh Thắng. Cả hai sẽ cùng tranh biện qua một chủ đề: livestream bán hàng liệu có bùng nổ trong 3 năm tới và có lấn át kênh bán hàng truyền thống hay không? Và em khẳng định ngành livestream sẽ phát triển mạnh mẽ trong vòng 3 năm tới. Em chưa từng mua hàng qua livestream. Mặt hàng như của anh hay của sếp Linh ngồi đây là rất phải dè chừng cái kênh này. Vừa livestream vừa giao video. Ứng viên nào sẽ có cơ hội nhận được công việc đáng mơ ước? Hãy cùng theo dõi ngay bây giờ. Và ngay sau đây chúng ta sẽ đến với cặp thí sinh tiếp theo của Cơ hội cho ai? Who Chance? Trần Đức Toàn, 33 tuổi, đến từ Yên Bái. Nhân viên tiêu biểu năm 2014-2015 tại một thương hiệu thời trang thể thao. Hơn 4 năm kinh nghiệm trong vị trí quản lý kho thanh long, kho bao bì, là một streamer, ký hợp đồng với Facebook Gaming với mức lương trên 1.000 đô một tháng. Hơn 5 năm kinh nghiệm trong làm việc tuyển dụng, hỗ trợ và đào tạo mảng livestream.
Thuở nhỏ gia đình của tôi có khá là nhiều khó khăn khi mới bắt đầu di chuyển từ Yên Bái lên Lào Cai. Có những cái thời điểm mà cũng vì nghiện game mà mình phải bỏ học sớm. Đồng thời cũng đã từng trải nghiệm làm phụ vữa từ năm lớp 8, lớp 9 và cũng đã xúc đất loét hết tay. Thì chính vậy nên những cái gì mà cảm thấy nó là khó khăn trong cuộc sống thì mình hầu như mình đã trải qua hết rồi. Đến bây giờ thì phát hiện ra một chuyện, đó là kiến thức cực kỳ quan trọng và cần thiết trong cuộc sống. Chính vậy nên những cái bạn trẻ nào mà chúng ta đang có suy nghĩ là không cần quá nhiều kiến thức thì mình nghĩ các bạn cần phải xem xét lại. Mục tiêu lớn nhất trong cuộc sống của tôi đó là tôi mong muốn phát triển bản thân mỗi ngày sẽ tốt hơn một chút. Hoàng Thanh Thắng, 32 tuổi, đến từ Gia Lai. 5 năm kinh nghiệm về quản lý bộ phận marketing, có kinh nghiệm xây dựng và tái cấu trúc bộ phận marketing từ khâu tuyển dụng, đào tạo cho đến khi vận hành ổn định. Mảng B2C, ứng dụng kênh bán hàng mới cho sản phẩm xe hai bánh là e-com, góp phần giúp doanh thu doanh nghiệp tăng hơn 30% trong năm đó. Mảng B2B, xây dựng bộ phận marketing và góp phần thay đổi mô hình kinh doanh bền vững theo hành trình trải nghiệm khách hàng. Quy mô doanh nghiệp mở rộng thêm 40% nhân sự sau 2 năm. Tôi đi làm xe đạp thì cũng được mấy năm rồi, hơn 4-5 năm gì đó. Thời điểm đó chủ yếu là đi xe đạp để mình cân đối lại sức khỏe. Thì trong cái quá trình mình di chuyển, mình nghe podcast, mình nghe talk thì mình có thể sẽ học hỏi được nhiều hơn và phát triển nhiều cái kỹ năng của mình hơn. Mình biết được nhiều thứ hơn thông qua cái quá trình này. Tôi có nghe một cái câu nói như thế này: tư duy thì sẽ dẫn lối thành công. Chinh phục các sếp thì tôi nghĩ cái vấn đề năng lực á, nó có thể là thứ phát triển được. Về học vấn, về kiến thức, nó cũng là thứ có thể cải thiện được. Tuy nhiên thì cái tư duy á, nó là cái thứ quyết định giúp chúng ta có thể định hướng được mình là ai và mình đang ở đâu. Xin chào mừng hai bạn đã đến với Cơ hội cho ai. Rất hy vọng hôm nay các bạn sẽ có một phần thể hiện thật là tốt để sẽ kiếm được một cơ hội từ một trong 5 vị sếp của chúng tôi. Ngay sau đây tôi sẽ dành một ít phút để cho các bạn tự giới thiệu về bản thân mình. Mến chào các sếp, MC cùng toàn thể quý vị khán giả đang theo dõi chương trình. Tôi là Trương Toàn. Ở đầu những năm 2000 khi ngành công nghiệp game online du nhập vào Việt Nam thì tôi cùng các bạn trẻ thời điểm đó chịu ảnh hưởng nặng nề. Và hậu quả là đến năm lớp 9 buộc lòng tôi phải nghỉ học do nghiện game quá nặng. Đến năm 2018 khi tôi phát hiện ra trên mạng Facebook Gaming livestream và được trả lương thì tôi mất 4 tháng để tìm hiểu, nghiên cứu và theo đuổi đam mê. Thì trong vòng 4 tháng đó thì tôi chỉ có một ngày được ngủ 3 tiếng đồng hồ và không phụ kỳ vọng. Thì cuối cùng tôi đã được Facebook Gaming ký hợp đồng với mức lương trên 1.000 đô một tháng. Nhận thấy cái ngành công nghiệp không khói này nó sẽ là một cái xu thế tất yếu trong tương lai. Thì từ năm 2018 đến 2020 tôi đã bắt đầu đầu tư và tuyển dụng. Thì trong vòng 2 năm thì đã hỗ trợ được 7 bạn ký hợp đồng với Facebook, mức lương từ 1.000 cho đến trên 10.000 đô. Và sau 2 năm đó thì đã hoàn thiện được bộ máy hỗ trợ và công thức đào tạo. Thì đến từ đầu năm 2021 cho đến giữa 2022 thì tôi hỗ trợ được trên 100 bạn trẻ ký hợp đồng với các nền tảng như Facebook, YouTube, TikTok cũng như là Limo. Nhưng do nghỉ học quá sớm, thiếu kiến thức về quản trị dòng tiền cũng như là quản trị về nhân sự thì tại thời kỳ đỉnh cao đó thì doanh nghiệp tạm dừng hoạt động. Nhưng mà sau đó tôi phát hiện ra trong chương trình này sẽ có những người sếp có tâm và có tầm. Chính vì vậy nên hôm nay tôi đến đây để cùng đồng hành với các sếp. Tôi cam kết sẽ dùng một cái nguồn vốn thấp nhất để cùng với doanh nghiệp phát triển, đào tạo được rất là nhiều các bạn trẻ có thể phát triển về hình ảnh của doanh nghiệp cũng như là tăng cao về doanh thu cho doanh nghiệp. Tôi xin cảm ơn. Xin chào tất cả các sếp. Xin chào anh Tiến Dũng. Em là Hoàng Thanh Thắng. Em có khoảng 5 năm kinh nghiệm làm về marketing. Trong đó em đã từng xây dựng bộ phận marketing từ điểm xuất phát cho đến khi vận hành ổn định và có hiệu suất. Ở mảng B2C, em đã từng xây dựng một kênh thương mại điện tử giúp tăng trưởng 30% doanh thu cho doanh nghiệp đạt ngưỡng 1.000 tỷ. Ở mảng B2B, em đã xây dựng một bộ phận marketing mà cũng từ đó giúp cho doanh nghiệp tăng trưởng lên khoảng gần hơn 40% quy mô và có thêm một mảng kinh doanh mới. Gần đây nhất thì em và các cộng sự đã cùng nhau xây dựng lên một cái chỉ số hài lòng khách hàng tăng trưởng 14% chỉ trong vòng 4 tháng và cải thiện được cái sự cố về khủng hoảng truyền thông. Hôm nay em đến với chương trình Cơ hội cho ai nhằm tìm kiếm cho mình một cái cơ hội về vị trí marketing và rất mong nhận được những cái lời khuyên hữu ích từ các sếp. Em xin cảm ơn. Vâng ạ, xin cảm ơn các bạn. Và ngay sau đây thì chúng ta sẽ đến với 3 chủ đề và máy tính sẽ chọn ngẫu nhiên ra một chủ đề để các bạn chúng ta cùng tranh biện. Ngay sau đây
sẽ là chủ đề của chương trình. Xin mời. Chủ đề số 1. Theo bạn, livestream bán hàng liệu có bùng nổ trong 3 năm tới và có lấn át kênh bán hàng truyền thống hay không? 3 phút chuẩn bị cho các bạn bắt đầu. Ba phút chuẩn bị đã trôi qua và bây giờ chúng ta sẽ đến với phần tranh biện của các bạn. Trước tiên chúng tôi sẽ nhờ ánh đèn spotlight của sân khấu chọn ra đâu là ứng viên sẽ trình bày trước. Vâng, như vậy là người trình bày trước sẽ là bạn Hoàng Thanh Thắng. Xin mời bạn Thắng, bạn sẽ có 2 phút và 2 phút bắt đầu. Theo em thì cái mảng livestream này á, nó chỉ là một phần của cái hoạt động thương mại điện tử thôi. Nó không thể nào thay thế được các hoạt động mua bán truyền thống được. Mặc dù hiện tại trên thị trường digital hoặc là marketing hoặc là các cái hoạt động của các agency, họ có chia sẻ rằng là cái hoạt động bán hàng này nó sẽ push up cái doanh thu của doanh nghiệp. Tuy nhiên thì giống như mọi người đã thấy sẽ có những cái sự cố đi kèm theo, và cũng chỉ có một vài mặt hàng và cái ngành hàng nhất định có thể áp dụng cái hoạt động bán hàng này thôi. Bởi vì cái hoạt động giao tiếp của con người với nhau á, nó có cái tính cộng đồng. Chúng ta đi ra ngoài, chúng ta mua sắm, chúng ta được thỏa mãn cái trải nghiệm của bản thân, thỏa mãn những cái kết nối của mình với người khác. Như vậy thì cái việc mà thương mại điện tử này á, nó sẽ không thể nào mà xóa bỏ được hoàn toàn cái trải nghiệm của khách hàng khi mà họ đến đó, họ mua, họ trực tiếp họ tham gia, họ sử dụng sản phẩm. Mặt khác nữa, cái livestream này á, nó cũng không thể nào mà nó hoàn toàn xóa mờ được cái hoạt động về giao dịch và trao đổi của khách hàng khi họ có nhu cầu hoặc là có một cái phát sinh gì đó đối với sản phẩm của họ mua. Thứ nữa là những cái hoạt động liên quan tới cái rủi ro. Như mọi người cũng biết, gần đây thì có một cái sự kiện chiến thần gãy cánh làm cho thương hiệu doanh nghiệp cũng bị ảnh hưởng. Nó có một vài cái điểm rủi ro nhất định trong cái hoạt động về phân phối. Nhà sản xuất có thể trực tiếp bán sản phẩm của mình thông qua các hoạt động thương mại điện tử. Tuy nhiên nó cũng làm gián đoạn luôn cái hoạt động của cái kênh phân phối. Thì cái việc mà áp dụng nóng ngay cái hoạt động livestream này á, thì nó sẽ bị gãy đi cái chính sách bán hàng của các cái doanh nghiệp. Và trong cái hoạt động mua hàng truyền thống, khách hàng họ cũng có một cái gọi là cái đáp ứng nhanh. Khi tôi có nhu cầu nhanh về một cái mặt hàng nào đó, tôi có thể đến cái kênh đó, tôi đến nơi đó và tôi mua sản phẩm đó ngay tức thì, thay vì là họ phải ngồi và đợi xem livestream. Em xin hết ạ. Mình muốn bạn khẳng định lại một lần nữa rằng là trong vòng 3 năm tới thì cái ngành livestream này nó có phát triển mạnh mẽ hay không? Và nó có lấn át được cái ngành truyền thống không? Nó là một cái kênh bổ sung thêm. Ví dụ nó giống như là một cái phần mở rộng của hoạt động thương mại điện tử thôi. Ví dụ giống như Shopee, Lazada ngày xưa họ mở một cái hoạt động thương mại điện tử. Nó rất khác so với cái hoạt động bán hàng truyền thống. Nhưng nó cũng không hoàn toàn thay thế được cái hoạt động mua hàng truyền thống của khách hàng. Mặc dù nó có thể phát triển mở rộng và mạnh mẽ hơn, nó sẽ có thể áp dụng thêm nhiều ngành hơn, nhiều sản phẩm hơn, nhưng nó sẽ không hoàn toàn thay thế được, mà nó sẽ là một cái kênh bán hàng mới giúp khách hàng có nhiều cái điểm tương tác với sản phẩm hơn. Họ có thêm nhiều cái hiểu biết về sản phẩm của mình, sắp muốn mua, đang có ý định mà chuẩn bị. Ok, mình cũng khá là đồng quan điểm với bạn. Vâng. Chúng ta sẽ đến với phần trình bày ý kiến của bạn Đức Toàn và 2 phút dành cho Đức Toàn, bắt đầu. Nếu như nói thời đại công nghiệp hơi nước thì giới tinh hoa là những người sở hữu tư liệu sản xuất, bán thứ họ có. Thì đến cái thời đại tự động hóa thì giới tinh hoa sẽ là những người bán thứ khách hàng cần. Nhưng tại thời điểm khi mà ngành công nghệ phát triển 4.0, AI, Big Data phát triển một cách mạnh mẽ như thế này, thì giới tinh hoa sẽ là những người tối ưu được nguồn lực lao động các xã hội. Chính vì vậy lên tiêu biểu trong vấn đề đó sẽ là đội ngũ đổi mới sáng tạo trong nền kinh tế chia sẻ. Và em khẳng định ngành livestream sẽ phát triển mạnh mẽ trong vòng 3 năm tới. Một cách tiêu biểu nữa, mạnh mẽ hơn nữa, đó chính là những người livestream bán hàng cũng như là người sáng tạo nội dung. Bởi vì ở đó họ sẽ tối ưu được cái nguồn lực về nhàn rỗi tại gia đình và đặc biệt là xóa bỏ khoảng cách về địa lý. Tuy nhiên, em cũng phải xin khẳng định một vấn đề, đó chính là ngành livestream sẽ không lấn át ngành truyền thống. Bởi vì ngành truyền thống sẽ có những cái ngành mà buộc lòng mà chúng ta cần phải có những cái trải nghiệm. Chúng ta phải có cái cảm nhận ngay lập tức tại thời điểm đó, nó mới là tuyệt vời nhất. Chẳng hạn như ngành ẩm thực, ngành du lịch thì livestream nó không thể giải quyết được cái chuyện đó. Một cái ngành mà nó phát triển thì nó sẽ kéo theo những cái ngành khác phát triển theo nó. Và
cái ví dụ dẫn chứng của anh về AI và những cái công nghệ mới á, thì theo anh nó sẽ mang lại những cái ưu điểm gì cho cái hoạt động livestream này và nó mang lại những cái rủi ro gì cho hoạt động này? Chẳng hạn như AI đi, theo như mình suy nghĩ thì trong vòng 1 năm nữa thôi thì có thể sẽ có cả AI livestream bán hàng luôn đấy ạ. AI có thể đào tạo các bạn nhỏ học luôn được. Rủi ro của cái hoạt động AI này nó sẽ ảnh hưởng như thế nào? Rủi ro thì nó vẫn luôn luôn song hành với cơ hội, nhưng mà rủi ro nó sẽ không nhiều bằng cơ hội. Và tất nhiên rủi ro chẳng hạn như bạn nói là đôi khi là nó sẽ tạo ra những cái scandal, nó sẽ tạo ra những cái thứ nó không tốt, nhưng mà thực sự mà nói là những cái chuyện đó thì đã có pháp chế của nhà nước sẽ giải quyết cái chuyện đó rồi. Doanh nghiệp của chúng ta sẽ phải đưa ra một cái bộ khung, chẳng hạn như mình đào tạo streamer đi, thì trong cái hợp đồng của mình nó sẽ có mức thưởng và mức phạt. Khi mà các bạn streamer mắc những cái lỗi nào đó thì các bạn ấy sẽ bị phạt, và trong cái hợp đồng nó phạt rất là nặng. Mặt tốt và mặt xấu thì luôn luôn đồng hành, nhưng bao giờ cái tốt nó cũng sẽ nhiều hơn cái xấu. Cảm ơn anh. Và phần tranh biện của hai bạn đã khép lại. Sau đây thì sẽ là phần hỏi đáp cùng với 5 sếp của chúng tôi. Livestream hiện nay và tương lai trong 3 năm tới sẽ tập trung vào sản phẩm nào và phân khúc nào? Thì theo em thấy là nó sẽ tập trung vào tất cả các nguồn hàng. Livestream nó sẽ không trực tiếp tại cái điểm đó, nhưng họ sẽ khơi dậy cái tính tò mò. Thì rất là nhiều bạn sẽ livestream trực tiếp tại cái điểm đó, nó rất là đẹp, nhìn nó rất là nên thơ. Mặc dù tại cái điểm đấy nó không đẹp cho mấy, em nói thật là nó cũng không đẹp cho mấy, nhưng mà khi mà đã lên cái màn hình livestream rồi thì nó rất là đẹp, nó khiến cho mọi người thích thú với cái chuyện đó. Chị là làm về bên mảng đào tạo tiếng Anh đúng không ạ? Thì em đang suy nghĩ tới một cái vấn đề đó là sẽ giúp cho các bạn nhỏ, mình sẽ làm những cái chương trình trực tuyến, những cái kênh dành riêng cho các bạn nhỏ, sẽ nhận một bạn nhỏ từ khi không biết một chút gì về tiếng Anh. Chúng ta cam kết trong vòng 3 tháng sẽ đồng hành với các bạn ra video đều, một tuần 2-3 video. Thì trong vòng 3 tháng em cam kết là tiếng Anh của các bạn ấy được cải thiện rất là rõ rệt. Chưa tính đến cái chuyện là cái trung tâm của chị rất là nổi tiếng, những cái người đào tạo rất là chuyên nghiệp rồi, mà khi lại còn có thêm cả một cái ekip hỗ trợ nữa thì cái chuyện mà nó học tập phải x vài lần nên là chuyện bình thường. Cho chị hỏi Thắng một câu là cái tỷ lệ em mua hàng trên kênh livestream ấy mà làm cho em hài lòng ấy đang là bao nhiêu %? Em trả lời trực tiếp câu hỏi của sếp luôn ạ. Em chưa từng mua hàng qua livestream. Và thực ra thì cái này nó có một cái nguyên do. Tại vì cái hoạt động mà mình mua sắm á, nó sẽ là một cái trải nghiệm thú vị nếu mà mình khai thác hết toàn bộ cái hành trình khách hàng của mình trong đó. Tại vì từ khi mình tiếp xúc với thương hiệu, mình có niềm tin với thương hiệu, mình có những cái điểm nhấn từ những người khác kích thích đến thương hiệu và giúp mình quyết định ra cái hành động là mình sẽ mua cái sản phẩm đó. Thì cái livestream nó sẽ khiến em không đủ tự tin với cái sản phẩm đó hay là những cái quyết định đó. Tại vì cái hành vi tiêu dùng của em thì em sẽ không chi quá nhiều cái ngân sách khoảng tầm vài triệu cho một món hàng trên những cái khoản hoạt động livestream. Mà hiện tại ở thị trường Việt Nam mình á, thì cái livestream đa số là nó chỉ nhắm vào những cái sản phẩm nhỏ, giá trị thấp và nó có cái vòng đời sản phẩm ngắn. Còn những cái mà nó cần cái sự trải nghiệm cao cấp hơn, đẳng cấp hơn thì nó sẽ cần nhiều cái thời gian hơn. Họ có một cái nghiên cứu rất là kỹ về sản phẩm đó, họ tìm hiểu từ các cái diễn đàn, từ các cái bài viết trên mạng, cho đến khi họ thấy cái livestream đó bởi một cái người bán mà nó đủ sức thuyết phục họ thì họ mới quyết định sẽ mua sản phẩm đó. Thì đó cũng là cái lý do mà em không sử dụng cái dịch vụ livestream này. Từ nãy giờ các em nói người thì bảo là không thay thế được truyền thống, người thì bảo là sẽ phát triển rất mạnh mẽ, nhưng mà chẳng thấy có con số nào cả. Trước khi em phát triển ấy, doanh thu của em đến từ đa phần là lương cứng từ các app, nhưng mà sau khi mà em nói là sau khi gặp sự cố đấy ạ, thì các bạn nhân viên của em thì em đã trả lại hợp đồng cho các bạn, thì các bạn sở hữu kênh của các bạn. Thì tính tới thời điểm này thì em có tầm cỡ 12 bạn, doanh thu một tháng đang trên 400 triệu nhờ bán hàng. Đó là bán nước hoa, bán đồ ăn nhanh đấy ạ. Thế ngoài chuyện livestream thì có cái gì khác nữa, mới hơn nữa? Thông qua cái câu chuyện livestream á, thì thực ra cái góc nhìn của em á, livestream nó chỉ là một cái nhánh của hoạt động thương mại điện tử thôi. Ngày xưa thì chúng ta sẽ bán một cái đại diện gì đó cho một sản phẩm, là một bức ảnh, một cái item gì đó ở trên internet, và sau này thì các cái hình ảnh nó dễ bị làm giả quá thì thành ra họ bán bằng video. Từ từ cái video nó vẫn làm giả được thì bây giờ họ bán trực tiếp livestream luôn, có người thật, có sản phẩm thật và họ review trên đó, họ nói trực tiếp luôn. Thì cái này hiện tại vẫn chưa thể làm giả được, nhưng mà đến một lúc nào đó thì cái công nghệ của thế giới nó phát triển lên và nó sẽ đuổi kịp cái này, thì chúng ta sẽ lại có những cái hình thức khác. Ví dụ như ở Amazon thì họ đã có ứng dụng được cái công nghệ mà thanh toán không cần chạm, không cần quẹt thẻ, họ vào họ xách sản phẩm của họ và họ đi ra thôi. Ví dụ như Google thì họ đã phân biệt được rõ ràng ra luôn khách hàng họ đang có cái nhu cầu mua sản phẩm tức thì hay là họ sẽ mua sản phẩm đó sau một cái khoảng thời gian dự định. Thì những cái công nghệ này đến một lúc nào đó thì nó sẽ tự động, nó sẽ phát triển ra theo cái nhu cầu của thị trường thôi. Đó là cái góc nhìn của em. Em xin nói thêm một chút ạ. Đối với em, livestream nó chỉ là một công cụ hỗ trợ cuộc sống thôi. Thì em là một người rất là thực dụng đó, thì những cái gì mà tốt
giúp cho chúng ta phát triển nhanh chóng thì chúng ta áp dụng. Thì đối với em đến đây với chương trình thì em mong muốn là sẽ giúp đỡ được nhiều các bạn trẻ đang bị cái vấn nạn đó là nghiện game điện tử. Và tại thời điểm này những cái ngành công nghiệp về livestream, những cái ngành công nghiệp về giải đấu nó đem về doanh thu phải nói là hàng tỷ đồng. Em muốn có mặt ở đây để em cùng với các bạn trẻ đó vượt qua, và chúng ta thay vì cái chuyện chúng ta chơi game ngày tháng triền miên, chúng ta vô bổ như vậy thì chúng ta sẽ vừa chơi vừa tự rèn luyện bản thân để biến nó thành một cái nghề nghiệp nào đó, và giúp cho những cái gia đình mà có con cái nghiện game nó cảm thấy rất là đau khổ thì thay vào đó là các gia đình đó nó sẽ có một cái nhìn nhận nó tích cực hơn. Và rõ ràng ở đây ai cũng biết livestream là một xu thế, thì chúng ta nên là những người trải nghiệm cái xu thế đó để chúng ta biết được là cái điểm tốt của nó, ưu việt của nó. Anh thì anh nghĩ rằng là livestream nó là một xu hướng không thể chối cãi đâu. Nhưng nó có lấn át hay không thì trong 3 năm tới thì anh nghĩ là nó cũng chưa thể lấn át. Nhưng nó sẽ gây ra những cái ảnh hưởng, những cái đối trọng nhất định đối với những kênh bán hàng truyền thống. Và đặc biệt những cái mặt hàng như của anh hay của Ship Link ngồi đây là rất phải dè chừng cái kênh này. Tóm lại là phải theo kịp thời đại, phải theo kịp xu hướng. Nếu không là chúng ta sẽ bị đi chậm. Cảm ơn em. Tôi rất muốn hỏi bạn Toàn câu như này. Hiện nay tôi đang có 2 sản phẩm. Một sản phẩm là bán khóa học rất đắt với học phí từ 30 triệu đến 50 triệu một năm tại hệ thống trung tâm. Và một khóa học là trên hệ thống công nghệ chỉ 2 triệu một năm. Lộ trình học và kết quả đầu ra là tương đương như trung tâm. Thì theo bạn là sử dụng hình thức livestream để bán cái khóa học nào sẽ phù hợp hơn? Em đưa ra thêm một ý kiến cho chị. Chị lên bán một cái khóa học 200.000, khóa học online phễu. Rồi sau đó họ bắt đầu cảm thấy là những cái bài học đó nó sẽ cảm thấy thú vị. Tất nhiên là sẽ không dạy 100%, 70% thôi. Đó, những cái tinh túy như người ta nhìn một cái là người ta khoái ngay, là bắt đầu họ sẽ đưa ra quyết định, họ tìm hiểu khóa 2 triệu. Và tất nhiên là trong cái khóa 2 triệu và cái khóa 30 triệu mà nó lại giống hệt nhau thì họ sẽ đặt ra một cái câu hỏi là tại sao lại như thế? Và phú quý thì nó sinh lễ nghĩa. Những người giàu thì thường là họ thích sử dụng dịch vụ nó đắt, nó đẳng cấp, và đặc biệt là khi mà đắt và đẳng cấp thì chúng ta đưa ra một cái cam kết rất là căng luôn. Chẳng hạn như trong vòng 3 tháng đó, nếu con của bạn mà không đạt được cái chỉ số như thế này thì chúng tôi hoàn tiền. Và em nói thật thì em đi mua hàng cũng như là để ý mọi người mua hàng, em chả bao giờ thấy ai bỏ ra 30 triệu xong rồi con của họ học không hay thì xong họ đòi hoàn tiền cả. Tôi nghĩ là tất cả mọi người đều sẽ hiểu một vấn đề, nó là do con của mình thôi chứ không phải là do cái khóa học đấy nhiều. Bởi vì khi mà nhìn thấy giáo viên họ đến dạy rất là đều đặn, hăng say, dạy rất là bài bản như thế thì không có lý do gì mà con mình lại không học được. Cái khóa 30 triệu là học sinh học tại trung tâm, còn khóa 2 triệu một năm ấy là học trên hệ thống công nghệ. Livestream đúng không ạ? Em hơi bị lệch đầy một chút, hơi xa một chút. Thì nếu như muốn bán được cái khóa 30 triệu thì chúng ta cũng phải tìm được những cái người tương xứng với đó, những cái người có tầm ảnh hưởng và những cái người cực kỳ uy tín. Đó, thì cái khóa học đó em tin tưởng vẫn sẽ bán được bình thường. Vừa livestream vừa ra video, nó phải luôn luôn kết hợp song song. Tôi nghĩ là các bạn ứng viên cũng đã thông qua các câu hỏi của các sếp thì cũng đã thể hiện được bản thân khá nhiều. Xin mời các sếp hãy thể hiện phần bình chọn của mình. Chúng tôi đã có kết quả của bình chọn. Và kết quả bình chọn nói thật là có rồi, nhưng mà thời lượng của chương trình thì đến đây đã hết. Nên là chúng ta muốn biết kết quả bình chọn thế nào thì đành phải gặp nhau trong chương trình tuần sau thôi. Xin cảm ơn các sếp, xin cảm ơn các ứng viên và xin cảm ơn quý vị khán giả. Xin chào và hẹn gặp lại trong chương trình tuần sau. Quan điểm của em là em không ủng hộ cái luận điểm AI sẽ gây ra sự hủy diệt cho loài người, cho nhân loại. Nếu mà AI phát triển quá mạnh thì con người sẽ dễ bị ỷ lại, bị phụ thuộc và lười tư duy. Vậy thì ai sẽ là người quyết định xem là sử dụng AI là tốt hay không tốt? Người quyết định chính là mình chứ không phải là bất kỳ ai trong cuộc đời này cả. Nếu lập trình sẽ không người lái, bạn sẽ lập trình như nào? Câu trả lời của em là sẽ không lập trình cái tính năng không người lái. Ô tô lúc đấy bắt buộc phải xử lý. Thì nó sẽ phụ thuộc vào cái người lái, cái người đang ngồi trên cái ghế, cái vị trí lái, chứ sẽ không thể nào mà AI sẽ được quyền đưa ra cái quyết định. Anh rất xin lỗi em, chắc là em chưa ngồi xe không người lái bao giờ. Và cái này không liên quan đến trình độ công nghệ, chỉ liên quan đến đạo đức khi lập trình AI. AI không thể nào tác động làm thay đổi chúng ta được, chỉ có chúng ta thay đổi chúng ta. Bạn vẫn có con đường rộng mở để thăng tiến.